Chào các em, hôm nay cô sẽ hướng dẫn mình cái chương trình khoa học tự nhiên lớp 8 sách kết nối tri thức. Thì ở đây là mình bắt đầu từ bài số 2 của chương mục một phản ứng hóa học. Lý do là vì cái bài đầu tiên thì chúng ta nếu mà được lên lớp thì giáo viên có thể mình cho xem một số dụng cụ để cho mình dễ học, dễ hình dung ha. Còn mình làm trên này, dạy học trên này thì nó không có hiệu quả lắm. Cho nên cô bắt đầu từ bài số 2. Ngoài ra thì để học tốt khoa học tự nhiên lớp 8 thì các con phải ôn lại một số kiến thức của khoa học tự nhiên lớp 7. Thì sau cái bài này thì cô sẽ làm một cái bài giảng về những cái nội dung mà mình cần nắm ở chương trình khoa học tự nhiên lớp 7. Thì chúng ta sẽ dễ dàng tiếp thu của kiến thức của lớp 8 hơn. Đầu tiên chúng ta đi tìm hiểu về biến đổi vật lý và biến đổi hóa học. Thì các con xem cái thí nghiệm này thì rất là đơn giản, đó là sự chuyển thể của nước. Nước thì mình đông đặc ở trạng thái rắn, rồi nó chảy lỏng ra thì mình có trạng thái bình thường là trạng thái lỏng, hoặc là mình đun sôi thì nó sẽ chuyển sang trạng thái hơi. Nhưng mà trong cả ba quá trình ABC thì nước vẫn là nước, giữ nguyên là nước thôi, không có biến đổi về chất, không có chất mới sinh ra, mà chỉ có sự thay đổi về cái thể, cái trạng thái. Vậy lúc này thì chất biến đổi nhưng mà vẫn giữ nguyên là chất ban đầu. Thì cái quá trình như vậy đó thì mình sẽ gọi nó là cái biến đổi vật lý. Nói tóm lại là các quá trình như là hòa tan nè, đông đặc nè, nóng chảy nè, các chất nó chỉ chuyển trạng thái này sang trạng thái khác nhưng mà không tạo ra chất mới thì mình gọi là biến đổi vật lý. Tiếp theo mình tìm hiểu về cái biến đổi hóa học. Ví dụ như mình có cái thí nghiệm sắt và lưu huỳnh, người ta trộn lại theo cái tỷ lệ, sau đó người ta đun nóng lên, thí nghiệm phản ứng của hai đứa nó thì cho nó phản ứng với nhau. Thì sau khi phản ứng xong thì người ta sẽ đưa cái thanh nam châm lại gần để quan sát, hoặc là người ta đun nóng mạnh cái đáy ống nghiệm trong khoảng 30 giây, ngừng đun để nguội và đưa nam châm lại gần để quan sát trước và sau cái thí nghiệm xảy ra, thì để xem cái sản phẩm tạo thành nó có sự thay đổi về tính chất hay không, thì người ta mới ghi nhận cái kết quả lại và từ đó đưa ra cái kết luận về cái biến đổi hóa học. Nhưng mà vì cái thí nghiệm này nó có một cái nhược điểm, đó là nó sinh ra cái chất khí SO2 là sản phẩm phụ đó, nó rất là độc ha, cho nên thí nghiệm này mình sẽ không có làm ở trong phòng thí nghiệm hay là trong lớp hết, mà mình chỉ lấy kết quả thôi. Thì các quá trình khi quá trình mà phản ứng xảy ra như thế thì nó sẽ sinh ra cái chất mới, mình sẽ kết luận đây là một cái biến đổi là hóa học. Và tương tự như vậy, những cái quá trình như là đốt cháy nhiên liệu, phân hủy chất, ví dụ như là mình đun đá vôi, hay là quá trình quang hợp thu khí CO2 và thải ra khí O2, tức là cái chất nó đã bị biến đổi rồi, có tự sự tạo thành chất mới thì mình gọi là biến đổi hóa học ha. Hoặc là trong cơ thể mình, trong cơ thể động vật, cơ thể người, thì cái sự trao đổi chất hàng ngày đó, do cái quá trình sinh hóa đó, nó cũng rất là phức tạp, thì nó được tính là bao gồm cả biến đổi vật lý và hóa học luôn đó. Sự trao đổi chất trong cơ thể mình nó cũng là một cái sự biến đổi về vật lý và cả về hóa học ha. Thì chúng ta đi tìm hiểu về cái phản ứng hóa học. Thứ nhất là cái phần khái niệm. Phản ứng hóa học là gì? Thì nó là một cái quá trình từ đầu tới kết thúc là ra được cái sản phẩm, thì mình sẽ kêu nó là một cái quá trình biến đổi từ chất này thành chất khác, mình gọi đó là một cái phản ứng hóa học. Thì cái chất ban đầu mình đem đi phản ứng thì mình gọi là chất phản ứng hay là chất tham gia. Ví dụ như mình thắng nước màu đó thì mình để đường vô cái nồi, thì đường là chất tham gia, còn cái nước màu là cái sản phẩm nha. Chất mới sinh ra thì mình gọi là sản phẩm. Thì mỗi cái phản ứng hóa học thì mình biểu diễn bằng cái phương trình chữ như thế này. Ví dụ như mình viết ở bên phía bên trái là tên các chất phản ứng, ví dụ như là đường đi, còn bên phải là tên các sản phẩm. Nhưng đường mình đun nóng nó khét, nó thành than, rồi nó bay hơi nước lên thì sản phẩm là than và nước, ví dụ vậy đó. Hoặc là trong cái ví dụ trong sách thì nó có cái chất tham gia là ion và sulfur trộn lại với nhau thì phản ứng sẽ tạo thành sản phẩm là iron 2 sulfide. Như vậy là ở đây mình có gì? Mình có là chất tham gia bên trái và sản phẩm ở bên phải. Thì mình sẽ đọc cái phương trình này là
ion tác dụng với sulfur tạo thành ion 2 sulfide. Đó, mình sẽ đọc như vậy. Trong đó chất tham gia là bên trái và chất sản phẩm là bên phải. Thì trong cái quá trình mà phản ứng xảy ra thì mình thấy đường nó chuyển hóa thành than và nước, hay là ion và sulfur chuyển thành là cái chất mới là ion 2 sulfide. Vậy thì cái chất tham gia nó sẽ mất dần cái lượng, đúng không? Nó giảm dần, còn sản phẩm nó sẽ tăng dần lên. Rồi nếu mà người ta dùng cái từ phản ứng xảy ra hoàn toàn thì một trong hai chất phản ứng nó đã phản ứng hết thì chúng ta sẽ gọi là phản ứng nó hoàn toàn. Hoàn toàn là nó là có đứa hết rồi đó, đứa kia chưa hết mà đứa này hết rồi, thì phản ứng nó sẽ phải dừng lại nha. Thì lúc đó mình gọi là phản ứng nó hoàn toàn. Khái niệm này chúng ta lưu ý. Tiếp theo là mình xem xét cái diễn biến của cái phản ứng hóa học. Thì mấy con nhìn bên vế bên trái thì chúng ta có ở đây là chúng ta có phân tử hydrogen, nó có hai cái nguyên tử H liên kết với nhau, màu xanh đó ha. Còn ở đây là phân tử oxygen là màu đỏ, có hai nguyên tử O liên kết với nhau. Thì trước khi phản ứng xảy ra, tức là bên trái á, thì mình thấy H liên kết với H, O liên kết với O, đúng không? Tức là tự nó liên kết với nhau thôi, nó chưa có sự thay đổi về liên kết. Nhưng mà khi nó qua bên phải là qua sản phẩm thì H liên kết với O liên kết với H, tức là nó sẽ liên kết lẫn nhau, các nguyên tử liên kết nó bị đứt ra và nó sẽ liên kết lẫn với nhau. Vậy thì diễn biến của phản ứng hóa học thì mình nhìn thấy qua bên trái qua bên phải thì cái gì giữ nguyên nè? H vẫn là H, O vẫn là O ha. Số lượng không đổi luôn, 2H, 4H bên trái và 4H bên phải. Và bên trái có 2O thì bên phải cũng có 2O. Tức là bản chất là nó nguyên tử gì thì nó cũng không bị thay đổi về nguyên tử. Cái thứ hai là cái số lượng của nguyên tử là được bảo toàn. Đó. Nhưng mà nó thay đổi là thay đổi cái liên kết. Liên kết là ở trước là HHOO, còn ở sau là O nhưng liên kết với H liên kết với O. Thì cái liên kết nó đã thay đổi. Đó là cái diễn biến của cái phản ứng hóa học. Vậy thì dấu hiệu nào mà mình biết cái phản ứng đó nó xảy ra thì nó sẽ kèm theo những cái hiện tượng như là nó có sự thay đổi về màu sắc, hoặc là mình thấy chất khí nó sủi bọt, mình thấy xuất hiện chất kết tủa nó lắng xuống. Nó ví dụ như mình bỏ sữa với lại chanh vô sữa thì nó sẽ có hiện tượng rồi tỏa nhiệt và phát sáng. Ví dụ như là cái đèn cày nó cháy thì mình thấy nó nóng và mình thấy nó sáng, mình thấy hiện tượng gì là mình biết cái phản ứng nó đã xảy ra rồi. Đó là những cái hiện tượng kèm theo ha. Mình biết được là cái phản ứng xảy ra thì mình có thể làm thêm cái thí nghiệm để mình nhận biết những cái dấu hiệu, để biết dấu hiệu đó là có chất. Tiếp theo chúng ta tìm hiểu phần ba la mã là năng lượng của phản ứng hóa học. Thì phản ứng hóa học sẽ có hai loại năng lượng là thu nhiệt và tỏa nhiệt. Thì chúng ta sẽ thấy hai cái quá trình này là nó ngược nhau. Còn tỏa nhiệt thì nó cháy, nó sáng và nó nóng lên, còn thu nhiệt là nó ngược lại ha.